Xin chào tất cả quý vị, chào anh chị em. Thì hôm nay chương trình live stream của Hội Liên hiệp Ngày Móng Tay lành mạnh lại trở lại cùng với chúng ta. Thì hôm nay là trước tiên tôi giới thiệu, tôi là Tony Nguyễn, là điều hợp viên của chương trình Liên hiệp Ngày Móng Tay lành mạnh. Và bây giờ thì cái người mà gọi là đặc biệt là người guest ngày hôm nay thì là một luật sư của Hội luật gia Á Châu. Thì thưa quý vị, thì trong mấy tháng gần đây thì rất nhiều người thắc mắc về vấn đề phải nói là tiền thất nghiệp. Thì có rất nhiều người đã nộp đơn và đã được benefit đó trong vòng 2-3 tháng nay. Cũng có một số người gặp trục trặc rất là nhiều về giấy tờ mà đến giờ phút này cũng rất nhiều người cũng chưa nhận được. Cho nên cũng vì lý do đó chúng tôi có một buổi nói chuyện đặc biệt với luật sư ngày hôm nay. Ok, Caroline. Yes, thank you to Tony. Hello everybody, it's July 1st, which means that we have officially made it through the first half of 2020, and we are glad that you're here, kicking off volume 2 of 2020 with us by joining us and learning about what legal rights you have as workers and what responsibilities you have as salon owners as the cosmetology industry prepares to go back into business. And today we have with us Winnie Kao from the Asian Law Caucus. Winnie, can you share a little bit about what the Asian Law Caucus does? Sure. So we're a community-based legal organization. We provide free legal services in a range of program areas, including workers' rights. And we're based in San Francisco, but serve folks all through California, mainly Northern California. Dạ vâng, thì hôm nay có một người khách đặc biệt, đó là bà luật sư của Hội luật gia Á Châu, là bà Winnie Kao. Bà nói sơ về cái chương trình của Hội luật gia Á Châu. Thì cái văn phòng chính của bà là nằm ở San Francisco. Thì giúp đỡ cho những người mà nói chung là cần một bất cứ vấn đề gì đòi hỏi về luật pháp thì bà hoặc cũng như là nhân viên công sự với bà sẽ giúp đỡ và giải đáp một cách tường tận. Okay, so the first question I want to ask you, câu hỏi đầu tiên mà chúng tôi muốn hỏi bà đó, thì câu này rất nhiều quý vị và các anh chị em cũng hay thường gọi cho chúng tôi và thắc mắc là cái thời gian gần đây thì một số những cái tiệm nail ở một vài county đã được mở lại, nhưng mà nếu mà những người thợ đó họ chưa có sẵn sàng trở lại đó thì họ có tiếp tục nhận được cái tiền trợ giúp UI hay không? Okay. So Winnie, the first question we have for you is that, as we're aware of, starting on June 19th, various counties have allowed their nail salons to reopen. However, if a manicurist is unwilling or unable to return to work, are they still eligible for UI benefits? And UI stands for unemployment insurance. Yeah, it depends. So generally, if you're already getting unemployment insurance benefits, you can lose your benefits if you get what EDD considers to be an offer of suitable work, and if you refuse that work without a good reason. Vâng, thì câu hỏi mà chúng tôi hỏi bà đó thì là nếu mà những người thợ đó không có trở lại làm việc đó thì có được tiếp tục hưởng cái tiền trợ cấp là UI. Thì UI được biên tắt của chữ Unemployment Insurance, là bảo hiểm về thất nghiệp. Thì bà nói là phụ thuộc theo cái trường hợp của mỗi người. So if you don't want to go back to work because you'd rather like take a break, that's not a good reason and you could lose your benefits. Và nếu mà chúng ta vì lý do chúng ta muốn nghỉ thêm một thời gian nữa mà không có lý do thì cái đó không phải là lý do chính đáng để có thể hưởng được trợ cấp. But if you're not going back to work or taking that job offer because the work is unsafe, which we know is a big concern for a lot of people right now, then that may not be an offer of suitable work. And not wanting to go back to work in unsafe conditions can be a good reason to refuse the work, but still qualify for benefits. Còn nếu mà anh chị em
không trở lại làm việc tại vì lý do là mình cảm thấy nó không có được an toàn, và mình cũng thấy là vấn đề sức khỏe hoặc là một vấn đề nào mà trong gia đình của mình không thể trở lại làm việc trong thời gian này, thì cái lý do đó có thể là chính đáng, có thể chúng ta được tiếp tục hưởng cái tiền trợ cấp đó. So just in sum, if you're refusing the job because it's legitimately unsafe, then you should still be able to qualify for unemployment insurance benefits. Thì bạn nói chung là những người nào mà không trở lại làm với một lý do chính đáng, nghĩa là vấn đề về sức khỏe hoặc vấn đề không an toàn, thì đó là một lý do chính đáng, thì có thể vẫn được tiếp tục hưởng cái tiền trợ cấp UI. Thì câu hỏi thứ hai, the next question, điều gì được coi là an toàn hay không? Thì câu này chúng tôi muốn nói thêm là rất nhiều quý vị cứ nghĩ anh chị em khi làm nhân viên tiệm nail là nghĩ là bây giờ tôi muốn khi tôi trở lại làm tôi có thấy an toàn 100% hay không, thì cho nên cái câu hỏi tôi muốn đặt ra cho bà Winnie. Okay, Caroline. Yeah, so Winnie, so I'll follow up to your answer. You mentioned that if somebody is not returning to work because of safety reasons, then it may be a legitimate reason to refuse the work and therefore maintain eligibility for UI benefits. So can you clarify what is considered safe or unsafe? So I think a lot of people are asking that question. I think the standard of what's considered safe or not during this pandemic for the purposes of determining whether you can still get benefits is still somewhat untested. This is obviously the first time we've had a pandemic like this, so we're not sure how EDD is going to apply these standards. Thì bà cũng muốn nhắc lại cái câu hỏi đầu tiên đó, thì vấn đề về cái dịch bệnh Covid này đó thì nó là mới hoàn toàn, nó chỉ mới xảy ra 3 tháng này thôi, cho nên chúng ta vẫn còn chờ đợi cái sự làm việc cũng như là cái quyết định của cái chương trình hội phải nói là cơ quan thất nghiệp như thế nào, nhưng mà chúng ta phải có một cái lý do mà chính đáng khi trở lại làm việc hay là không muốn trở lại làm việc. Dạ vâng. But we would argue, worker advocates would argue that if it's more than just a general concern about, I'm worried about working during the pandemic, if the employer or the job that you're being offered isn't actually following the legal guidelines for workplace safety, then we would argue that the worker should be allowed to refuse that work and still qualify for benefits. Dạ vâng, thì giống như là khi các nhân viên trở lại làm mà thấy là ví dụ như tiệm mà không có những cái chỉ dẫn một cách tường tận về vấn đề an toàn rõ ràng, không có đầy đủ những cái chỉ dẫn đó hoặc là không có làm theo những chỉ dẫn đó, thì người nhân viên có thể từ chối để trở lại làm. So some of those legal requirements are set out by the state agency called Cal-OSHA that enforces workplace safety, and they include some of the following rules. Thì đó là bà nói về cái một cái gọi là cái guideline của gọi là Cal-OSHA, thì đó là một cái vấn đề mà họ giúp cho những người mà nhân viên mà khi trở lại làm họ có quyền từ chối nếu mà tiệm không có theo những cái guideline để mà cho những nhân viên có một cái sự an toàn khi làm việc. Sorry, to clarify very quickly for those who aren't familiar, Cal-OSHA stands for California Division of Occupational Safety and Health. Thanks. So some of these requirements include that the boss have a workplace safety plan that's specific to the salon. Thì tiệm phải có một cái hướng dẫn đặc biệt cho tất cả các nhân viên. That the salon have a way to screen workers to make sure they're not sick and encourage sick employees to stay at home. Cũng như khuyến khích cho tất cả nhân viên mà khi bị bệnh thì nên ở nhà. That the salon enforce social distancing where possible, so
reduce the number of people that are in the workspace at any given time, have the plexiglass screens where possible to separate the guests and workers. Và thực thi gọi cái giao thức là cách ly xã hội, nghĩa là cách nhau trong vòng 6 feet, và giảm số lượng khách hàng cũng như giảm số lượng nhân viên trong tiệm, và đặt những đặt những tấm mica giữa các nếu mà không có đủ cách ly thì phải dùng tấm mica để mà cách ly giữa hai người khách hàng. Have regular cleaning and disinfecting schedules for high touch surfaces. Phải lau chùi và rửa sạch bằng những cái chất phải nói là diệt khuẩn một cách thường xuyên. And then providing workers, of course, with the facial covering and gloves and training on all these procedures. Phải cung cấp cũng như là phải giúp đỡ, chỉ dẫn cho tất cả các nhân viên làm theo các chỉ định đòi hỏi. Thí dụ như là phải có cái tấm che mặt nè, và các thiết bị bảo vệ cá nhân như là khẩu trang hoặc là găng tay. So if the boss isn't following these legal guidelines, then the worker should ask about it. And if the boss still doesn't follow it, then the worker should be able to refuse that work and still be eligible for benefits. Thì thường người chủ nhân của một tiệm làm móng thì phải theo những cái chỉ dẫn này. Mà nếu mà người nhân viên đó mà nhắc nhở với chủ nhân là, nhưng mà chủ nhân nói là tôi không có cung ứng được những cái đó, thì hoặc là tôi không có đầy đủ những cái vấn đề an toàn ở trong tiệm, thì cái người nhân viên có thể gọi là refuse, nghĩa là có thể nói từ chối, tôi không có trở lại làm. Và khi không trở lại làm thì cái người nhân viên đó sẽ được tiếp tục hưởng cái trợ cấp thất nghiệp. Câu hỏi thứ ba, the next question, điều gì sẽ xảy ra nếu lý do mà người nhân viên đó không muốn quay trở lại làm vì họ phải chăm sóc con cái? Okay. So question 3 for you, Winnie, is what if the reason that the worker does not want to return to work is because they have to stay home to care for their kids? As we know, a lot of schools, I believe at least half of schools will still be doing distance learning during the fall. So what protections do these parents have if they're not able to return to their salon? Yeah, so under certain circumstances, having to take care of your kids can be a valid reason to refuse a job offer and still get unemployment benefits. Cái lý do mà bạn nói là nếu mà có con nhỏ mà ở nhà trong thời gian này thì các trường học chưa mở cửa, thì đó là một lý do chính đáng, thì người nhân viên đó có thể được ở nhà và vẫn được, hưởng được trợ cấp thất nghiệp. But you have to show that it's you're refusing the job offer because you have no other way to take care of your kids in an affordable and safe way, and that you're still actually available to work. Thứ nhất, bà muốn căn dặn là phải cho những cái nhân viên của sở thất nghiệp biết là mình không có sự lựa chọn, mình phải ở nhà để mà giúp cho con của mình, tại vì không có thể gửi cho nhà trẻ hoặc không để đến trường được. Cái đó phải có xác thực để mà đưa cho những nhân viên của sở thất nghiệp. So just remember that in order to be eligible for the unemployment insurance benefits, you have to be able and available to work. So your child care restrictions can't be so strict that you're really not able to work at all. So you have to show, for example, like, oh, I can't work on the weekend, but I can work during the week. So on the weekend I have to take care of my kids, but I can work during the week. Or I can't work in the mornings, but I can work in the afternoons and the evenings. So your child care obligation can't be so restrictive that you're not able to work at all. Và cái người nhân viên đó cũng phải cho sở, phải nói là sở EDD biết là cái lý do mà không có thể đi làm được. Mặc dù là họ phải nói sẵn sàng, nếu mà tôi có người trông con tôi thì tôi sẽ đi làm, nhưng mà tại vì lý do là tôi không có thể gửi con cho tôi vì bất cứ một trường nào không có mở cửa bây giờ, cho nên tôi phải ở lại ở nhà để mà trông con. Cái lý do đó là một lý do chính đáng, nhưng mà phải nhớ là phải nói là lúc nào cũng nói là tôi
sẵn sàng đi làm nếu trường được mở cửa lại và con tôi được có nơi trốn để mà trông giữ con tôi. There is also a federal law called Families First that says for employers under 500 employees that workers can be entitled to 2/3 pay, leave on 2/3 pay if they have child care obligations, and that applies for a period of time. Can you repeat the answer? Like the company have to be over 500 or under 500? Under 500. Under Okay. 500. Dạ vâng. Thì các công ty hoặc là các tiệm mà dưới 500 người thì cái luật này đã được áp dụng. Dạ vâng. Thì bà cũng nhắc nhở trong cái phần trước, bà nói là tất cả những khi mà chủ tiệm có thể cho mình một cái trường hợp là nếu mà ông hoặc bà không làm được ngày thường thì có thể làm ngày cuối tuần, thì mình cũng phải cho họ biết là cái ngày nào chúng ta có thể làm được và ngày nào chúng ta không thể làm được, phải rõ ràng vấn đề đó, để khi mà cái sở thất nghiệp họ hỏi mình thì mình phải phân tích rõ ràng vấn đề tại sao tôi muốn làm được. So that's 2/3 pay for up to 12 weeks, but there are exceptions for employers that have fewer than 50 employees. So employers with fewer than 50 employees can apply for an exemption, but they have to actually apply. Okay. Thì bạn nói là nếu mà một cái cơ quan, một cái sở kinh doanh gì mà nó dưới 100 người thì có thể mình apply được đến 12 week, là 12 tuần lễ nữa. When you mention about 12 week, mean like after the 6 month they receive, or can continue to get that 12 more week? It's after the sick pay. After sick pay, okay. Thì sau khi đó, this particular leave that we're talking about now applies just for child care obligations. Okay. Thì bây giờ bạn mình nói chuyện về nếu mà gia đình nào các anh chị em có con nhỏ mà hiện bây giờ không có thể đến trường được, thì cái lý do mà mình có thể nói với người chủ là tôi không đến trường, không đi làm được tại vì tôi không có người chăm sóc con nhỏ cho tôi. Cho nên nếu mà một cái cơ quan hay là một cái công sở nào mà dưới 500 nhân viên thì có thể mình apply từ chương trình nữa là được thêm 12 tuần nữa. Okay. The next question. Nếu như thế nào mà nếu mà một người bị sa thải hoặc là cho nghỉ việc thì vì không trở lại làm việc thì cái người đó có được lãnh tiền trợ cấp tiếp tục hay không? Cao lại. Yes. So question 4 is, how about if a worker gets fired for not returning to work? Are they still eligible for benefits in that case? So again, it depends on the reason. So if you're fired because you didn't return to work because you just didn't feel like going, you would have a problem. You have to have a good reason for not coming back to work in order to continue to qualify for unemployment benefits. Thì nếu mà cái công sở đó một lý do nào đó mình không trở lại làm việc thì đương nhiên họ phải cho mình nghỉ, hoặc thì mình có quyền được xin thất nghiệp nữa hay không, thì thì cô ta trả lời là cái đó là tùy thuộc, phải có một lý do chính đáng thì chúng ta sẽ được tiếp tục lãnh tiền trợ cấp, còn nếu không chính đáng thì chúng ta có thể bị cút. So if the workplace is unsafe and the boss isn't following the legally required safety guidelines, then that can be a good reason for not returning to work. And if you're fired, you should still be able to qualify for unemployment insurance benefits. Thì cái lý do bà muốn lặp lại đó thì nếu mà cái tiệm mà mình đang làm việc mà mình cảm thấy nó không có an toàn vì những lý do không có theo những cái guideline của bộ phải nói là Bộ Y tế hoặc là thành phố, thì mình có quyền ở nhà, và khi đó thì cái lý do đó chính đáng thì có thể người nhân viên đó có thể được tiếp tục lãnh cái tiền trợ cấp thất nghiệp.
But you do need to try to address the problem with the boss first. You need to show that you did try to address the problem and that it didn't help and nothing changed. Nhưng bà cũng nhắc lại là trong thời gian mà quý vị trở lại làm việc mà quý vị thấy là nó không an toàn vì lý do nào đó thì chúng ta phải cần bàn luận trước với cái người chủ của mình. Mà nếu người chủ mình không có giải đáp hoặc là không có cải thiện được cái tiệm của mình để cho nó an toàn hơn thì lúc đó mình có quyền mình đó là một lý do chính đáng để mình có thể mình xin tiền thất nghiệp tiếp tục. The next question is, công nhân có thể làm gì nếu họ đã nghe hoặc được chấp thuận cho UI, nghĩa là họ đã được chấp thuận rồi khi mà họ đã ghi danh trong online, nhưng mà đến giờ phút này thì họ vẫn chưa được nhận tiền vì một lý do nào đó. Thì khi mà nếu mà họ nhận được tiền, thí dụ bây giờ tháng 6 đi, họ nhận được tiền thì họ có UI có thể trả cho họ từ hồi tháng 3 họ apply hay không? Okay. So question 5 is, what can workers do if they haven't heard back yet or have not been approved for UI yet? If they end up being approved down the line, are they eligible for retroactive payments? In other words, for example, if they end up being approved tomorrow, are they eligible to receive payments dating back to March? Yeah, so unfortunately, a lot of workers have been waiting a long time after applying for unemployment insurance to actually get the benefits. EDD has been really backed up. Bà nói là thật là không may thì có rất nhiều những nhân viên đã apply từ hồi tháng 3 hoặc tháng 4 mà đến giờ cũng chưa nhận được tiền thất nghiệp. Tại vì một lý do là cái số người mà apply chương trình thất nghiệp này nó quá cao, cho nên nó có thể là quá tải. So if you've applied for unemployment insurance benefits, you should get a notice from EDD within about 3 weeks, just at least acknowledging that your claim was filed. If you haven't gotten that, you should check on the status of your application either by calling EDD or checking online. Thì bà nói thường khi mà chúng ta apply cái chương trình EDD này đó thì chúng ta thường là sẽ nhận được một lá thư từ bên văn phòng EDD gửi đến cho mình để thông báo là họ đã nhận được cái hồ sơ của mình khoảng 3 tuần. Nhưng mà nếu chúng ta không nhận được thì chúng ta có thể gọi vào hoặc là có thể vào online để xem cái hồ sơ mình đến đâu rồi. It may be that EDD needs some additional information from you, and that's what the holdup is. So we've recently seen a lot of instances where workers haven't gotten their benefits because EDD needed to verify their identification. So you want to check on that. Thì bà nói cũng có thể là lý do họ không trả lời tại vì họ đang kiểm tra hoặc là họ đang đòi hỏi một số giấy tờ chứng minh từ cái người mà apply cái chương trình này, cho nên chúng ta phải cần theo dõi cái hồ sơ này. But if you are eligible, when the benefits finally do get awarded, they should be awarded based on the date that you applied for the unemployment insurance, not based on the date that you're actually awarded it. So it should go back to when you applied. Dạ vâng, thì cô cũng nói rằng khi mà chúng ta nhận được cái tờ giấy mà gọi là award là được công nhận là mình sẽ được lãnh cái tiền thất nghiệp đó, thì thường là bà nói mà theo cô ta nói là không có nghĩ là nó bắt đầu từ ngày đó mà sẽ trở lại từ cái ngày chúng ta bắt đầu nghỉ việc. Some people also receive the award. They receive the same day the reject letter. I see a lot more than one case. What they need to do? I mean, they can appeal and for hearing, or they just, I don't know. That just really confuse a lot of people when they receive a both a same day or same week. So I think it really depends on the worker situation. I think the best thing is to maybe contact ALC or another community group, and we can help look at the notice that you got from EDD to figure out what the options are.
But yeah, if you're denied, you're supposed to have a right to appeal, and we need to make sure you appeal within the deadline, and we can help you evaluate that. Thank you. Thì tôi cũng đặt một câu hỏi, có một số những người khách hàng, những người khách của chương trình cũng đã cho chúng tôi biết là họ nhận được cái tờ giấy award, là tờ giấy họ chứng nhận họ được cái số tiền thất nghiệp. Nhưng mà trong cái tuần đó họ cũng nhận được một lá thư là nói là anh hoặc chị không có được hưởng cái chương trình này. Họ không cho biết lý do. Đại khái như vậy, cho nên tôi hỏi bà thì bà nói là cái đó cũng trường hợp có xảy ra. Thì thường khi mà mình nhận cái tờ giấy đó thì cái ngày nó cho mình biết là khoảng 30 ngày mình phải nói là gặp người chuyên môn để mà đòi hỏi, để được trả lời cái câu trả lời là tại sao tôi lại không được hưởng cái tiền đó. Thì có thể liên lạc thẳng với Asian Law Caucus, thì họ sẽ giúp đỡ và họ sẽ theo dõi cái hồ sơ mình như thế nào. The next question, những người nào mà được phải nói khi mà nộp đơn vào chương trình UI đó thì cần thực hiện để chứng nhận lại cho các khoản thanh toán UI đang diễn ra. Những bước nào mà chúng ta phải làm để tiếp tục nhận benefit từ UI? Dạ vâng, Cao Lai. Okay, thank you, Tony. For those who are just tuning in right now, we're here today with Winnie Kao from the Asian Law Caucus, talking about the legal rights that workers have as nail salons begin to reopen across the state, as well as the responsibilities that nail salon owners have. And question 6 is... Oh, go ahead, sorry. Tại vì chúng tôi đang có buổi nói chuyện trực tiếp, thì nếu tất cả quý vị các anh chị em đang theo dõi chương trình, có thắc mắc gì, câu hỏi gì để cho bà luật sư thì của chương trình Asian Law Caucus thì có thể gửi cho tôi những cái câu hỏi, tôi sẽ gửi cho bà và trả lời nghe trực tiếp cho quý vị. So question 6 for you, Winnie, is what steps do UI applicants need to take to be recertified for ongoing UI payments? Yeah, so I think sometimes folks forget that even after you apply for benefits and you start to get them, you do have to continue to recertify every 2 weeks by submitting a form called a continued claim form. Dạ vâng, thì bà nói là đôi khi chúng ta cũng quên là khi chúng ta apply cái chương trình UI là chương trình bảo hiểm thất nghiệp, thì chúng ta cũng cần phải biết là cứ 2 tuần chúng ta phải nhận những tờ giấy, hoặc là chúng ta vào online để mà gọi là certify, là muốn cho nhân viên của sở thất nghiệp biết là chúng ta vẫn đang trong thời gian thất nghiệp. So you should be getting that form in the mail from EDD, or if you're not getting in the mail, you can go online and certify online on the EDD website if you have an online account. Thường chúng ta có 2 cái option bà vừa mới nói đó, thì là khi mà chúng ta nhận được có thể nhận được cái mẫu đơn đó khoảng 2 tuần một lần, thì chúng ta phải điền vào và gửi đi, hoặc chúng ta không nhận được, chúng ta trở vô cái phải nói là cái online của EDD, website EDD, thì chúng ta vào cái account của chính chúng ta đó, thì vô đó để mà có hy vọng trong đó họ sẽ có cái mẫu đơn là gọi là certify, để chúng ta vô đó click vào trong đó, chúng ta điền vào trong những cái tuần vừa qua. So when you fill out that continued claim form, you have to answer questions about whether you are still able and available to work during the given 2-week period that they're asking about. Thì trong cái mẫu đơn đó họ gửi cho chúng ta đó, thì là nó sẽ hỏi một số câu hỏi, thì họ muốn biết là quý vị có sẵn sàng mà khi công việc quý vị có sẵn sàng để trở lại làm việc hay không. You also need to report on that form any wages that you earned during that 2-week period. So again, even if you weren't actually paid those wages, if you earned them during that 2-week period, you have to report it. Trong 2 tuần vừa qua thì bà nhắc lại là nếu mà 2 tuần vừa qua mà chúng ta có được hưởng một cái số tiền gì, hoặc là có đi làm, thí dụ đi làm một vài tiếng đồng hồ đi, chúng ta cũng phải ghi vào là trong 2 tuần vừa qua chúng tôi
tôi có nhận được một số tiền từ một cái thí dụ mình làm được gần chừng 5 tiếng đồng hồ mà được 50 bạc cũng phải ghi vào trong đó. And then if any of the information you provided on the form raises any questions for EDD about your eligibility, they will set up a phone interview with you to just find out more information from you about it. Dạ vâng, thì tất cả những cái tin tức của quý vị điền vào trong đó quý vị phải điền cho đúng. Dạ vâng. But it's so important to respond to EDD on these forms and to answer the questions honestly. If you aren't honest on these forms, it's considered a false statement under the law. Thì bà nhắc lại là tất cả những câu trả lời trong đó chúng ta phải trả lời cho đúng, và những câu trả lời nào mà không đúng thì họ cho mình đó là những cái câu trả lời dối, thì đó là nó cũng lại ảnh hưởng đến vấn đề của mình. So purposefully providing a false statement to EDD can result in all kinds of financial penalties. It could result in criminal penalties, lead to being disqualified for not only your current benefits but for future benefits. So it's just not worth it to try to hide or not tell the full truth. Cho nên bấm nhắc lại là chúng ta phải khai cho nó đúng. Tại vì nếu mình khai không đúng thì mình sẽ dính líu vào rất là nhiều trong tương lai, thí dụ là bị phạt, bị tù tội, phải ra tòa, hoặc là trong những cái năm tới, thí dụ như trong những cái năm tháng tới mà chúng ta phải đòi hỏi xin những cái số tiền gì đó, họ cũng xem lại cái hồ sơ của mình, thì nó gặp một cái cản trở rất là khó khăn cho mình. So just generally pay attention to any mail you get from EDD. We know that they don't provide it in language, but try to get some help to interpret it. You can go to the collaborative or ALC and we can help. Mà nói tất cả những cái lá thư mà chúng ta nhận, chúng ta không có hiểu rõ hoặc là thấy là mình không có thể mà trực tiếp để mà liên lạc được với văn phòng EDD, thì chúng ta có thể gọi cho văn phòng của Asian Law Caucus, thì những luật sư chuyên môn họ sẽ giúp cho mình và trả lời tường tận cho mình. The next question, chủ nhân nên làm gì để bảo vệ cho chính mình để tránh khỏi cái trách nhiệm đối với các vấn đề liên quan đến sức khỏe và an toàn khi mở cửa trở lại? Khách hàng có thể gây khó khăn cho các doanh nghiệp và họ nói rằng họ đã bị lây nhiễm COVID-19 từ thẩm mỹ viện của mình. So the next question is, what should employers do to protect themselves from liability on health and safety issues when they reopen? Can customers sue businesses claiming they got COVID-19 from the salon? Yeah, I think the first thing we would encourage folks to do, or salon owners to do, is to take a look at a packet that the collaborative has actually put together that's available on the collaborative website, that includes a whole set of guidelines that salons should follow and think about as they reopen during this pandemic. Thì bà nói là trước tiên thì để mà đảm bảo cho cái sự an toàn cho cái tiệm của mình, thì chúng ta nên phải nói là chữ là follow cái guideline. Thì hiện bây giờ là chúng tôi có một cái guideline ở trong cái website. Thì quý vị, nếu mà quý vị hoặc anh chị em mà đang cần hoặc là không có biết rõ nhiều, có thể vào đó để mà in ra, để mà từ đó mà theo dõi và làm theo đúng những cái lời chỉ dẫn trong cái cuốn sách đó. We're also going to post a link to these guidelines in the comment section of this video after the video ends. Dạ vâng, Great. Yeah. Dạ vâng, thì sau khi cái buổi nói chuyện này thì chúng tôi sẽ post một cái link ở trên, thì quý vị, nếu quý vị nào mà chưa có biết về cái cuốn guideline này thì có phải vào đó mà coi, hoặc có thể in ra để quý vị sử dụng trong cái thời gian sắp tới khi quý vị được mở cửa. But it's in both Vietnamese and in English, and it includes some of the guidelines we've already mentioned about workplace safety plans and how to do regular sanitation and disinfection,
controlling the number of people in the salon, implementing social distancing and other safety requirements. Thì bà nói là trong cái cuốn guideline này thì nó có rất nhiều tin tức mà quý vị phải theo dõi. Thí dụ như là thứ nhất là bà nói là cuốn guideline này nó có bằng 2 ngôn ngữ, tiếng Việt và tiếng Anh. Thì trong đây có những cái phần rất là kỹ là chỉ dẫn cho chúng ta làm sao để cho một cái an toàn trong cửa tiệm của mình, cho khách hàng, cho những người làm việc ở trong tiệm. Trong tiệm mới nói là rộng bao nhiêu thì có thể chứa bao nhiêu người, mình phải cần biết rõ về cái số người ở trong tiệm, cũng như là phải có những cái chỉ dẫn rõ ràng cho các người khách hàng, cũng như là khoảng cách và nói chung là phải theo cái chỉ dẫn guideline một cách đứng đắn. Thì hy vọng là cái đó là một cái điểm chính mà chúng ta cần phải làm khi mà chúng ta mở cửa. Because generally, under the law, the business owner or the property owner's obligation to customers who come into the salon is that they have taken reasonable steps to protect the customers from any kind of unsafe conditions in the store. So if you follow these safety requirements that are laid out by the collaborative and by Cal OSHA, then you should be okay. That following those guidelines shows that you've taken reasonable steps to protect the public. Bạn nói là khi mà chúng ta mở cửa tiệm trở lại thì chúng ta biết rõ về những cái sự chỉ dẫn rõ ràng của cuốn guideline này, thì cũng là một cái phương cách để mà cho những người khách hàng biết tất cả những cái điểm mà phải nói chung là họ đang giúp cho cái cửa tiệm đó, giúp cho nhân viên đó, giúp cho những khách hàng đó một cách an toàn hơn. Thì đó là một cái sự đảm bảo để cho cái tiệm đó, cho những người khách đó họ bước vô họ thấy là một cái tiệm đó là phải nói là họ giới thiệu cho nhau, hay là vấn đề là họ bước vào trong tiệm họ thấy mình theo dõi và mình đã làm đúng theo những phương cách của Bộ Y tế và cái guideline đã chỉ dẫn cho mình. Some businesses, though, are considering going an extra step further and actually having customers sign some kind of waiver form saying that they know that it's risky to go into any public place, and that they agree not to sue the business in case they do get COVID-19. So that's another option. You could go see an attorney and try to get a waiver and ask customers to sign it. Thì bạn nói là có một số tiệm làm móng tay thì có thể đi xa hơn nữa, thì có thể làm những cái mẫu đơn để cho khách hàng khi bước vào tiệm của mình họ có thể coi, và họ giống như là một cái nó gọi là waiver, là khi bước vào cái tiệm của chúng ta thì phải nói là bất cứ một cái tiệm nào cũng vậy, khi mà khách hàng vô là họ có một cái sự phải nói là họ chấp nhận cái sự không an toàn, thì họ có quyền bước ra khỏi tiệm, họ có quyền, nếu mà họ muốn ở lại thì họ ký vào tờ giấy đó là những cái rủi ro có xảy ra thì tôi sẽ chấp nhận. Thì cái đó, những cái mẫu đơn đó thì quý vị có thể gặp trực tiếp những luật sư, thì họ sẽ dựa vào đó họ sẽ làm những mẫu đơn cho chúng ta. But ultimately, I think that it would be hard for a customer to actually win a lawsuit against a salon if they did get COVID, if the salon is actually following these safety guidelines, because it would be hard for the customer to show that they actually got it from the salon as opposed to from somewhere else. Nowadays, the reality is that the virus is everywhere. So I would think it would be hard to actually show where they got it from if the salon is following the safety guidelines. Bà cũng nhắc lại là những người khách hàng mà nếu mà có một cái vấn đề rủi ro họ thư kiện cái tiệm đó, thì nói tại vì tôi bị nhiễm cái vi khuẩn đó tại một cái tiệm này, tiệm A, B, C gì đó, thì bà nói vấn đề đó nó rất là khó để cho cái người khách hàng đó
ra ngoài, phải nói ra ngoài tòa mà nói được là tôi bị nhiễm vào trong cái tiệm đó. Tại vì khi mà trong cái dịch bệnh về Covid này thì nói là rất là khó mà biết được là họ nhiễm từ chỗ nào và ở đâu. Cho nên cái vấn đề đó là nó cũng không có khó khăn gì để cho cái người quan tòa họ thấy là vấn đề đó là nó không có chứng minh được là cái người khách hàng đó bị nhiễm từ cái tiệm mà nail của chúng ta. Nhưng mà chúng ta cũng phải chuẩn bị là tất cả những cái guideline, những cái về safety guideline chúng ta phải theo đầy đủ và làm đầy đủ, thì họ không có lý do gì mà họ có thể thư kiện mình được. The next question, nhân viên có thể làm gì nếu chủ nhân của họ không cung cấp những đồ trang bị như PPE, khẩu trang, găng tay, vân vân? So, question 8 is, what can employees do if their employers are not providing personal protective equipment or PPE for them? Employees can file a complaint with a state agency that enforces workplace safety, Cal/OSHA, that we mentioned before, and we can provide that contact information at the end, like you mentioned, Caroline. Dạ vâng, thì cái câu hỏi này thì bà nói là tất cả những nhân viên, tất cả những cái chủ tiệm phải cung cấp những cái đồ trang bị thiết yếu và bảo đảm cho những nhân viên trong tiệm. And those complaints, those Cal/OSHA complaints, workers can file them anonymously, so they don't have to put their name on it. And workers and employers should know that it's illegal for a boss to retaliate against a worker for filing a Cal/OSHA complaint. Dạ vâng, thì bà cũng nói là có thể những nhân viên mà thấy là cái chủ tiệm của mình họ không có theo những cái chỉ định đó, hoặc là họ không cung cấp những cái đồ thiết bị cho nhân viên, thì mình có quyền gọi là gửi nhờ những cái lá thư nặc danh, không cần để tên vào đó, gửi đến một cái cơ quan gọi là Cal/OSHA để mà liên hệ khiếu nại với họ là cái tiệm mình đang làm việc họ không có theo những cái chỉ định đó, hoặc là không cung cấp những cái trang bị thiết bị cho nhân viên. Yeah. I should say it's illegal not only to retaliate for filing a Cal/OSHA complaint, or it's also illegal for a boss to retaliate against a worker for making any kind of health and safety complaints, whether it's with Cal/OSHA or not. Ok, thì nói chung là tất cả những cái người chủ họ phải có những cái đồ thiết bị sẵn sàng để cung cấp cho tất cả các nhân viên của mình. Yeah, and workers can also, I mean, if going to your boss and trying to explain why it's so important to have PPE, if that's not working, you can also organize with your coworkers to try together to get the employer to comply. And joining together can sometimes be more effective, and it can also help protect against retaliation. Dạ vâng, thì bà nói là có thể không phải riêng chỉ một người, hai người, mà có thể là những cái nhân viên có thể mà cùng hòa đồng với nhau để làm một lá thư để mà đưa tình nguyện lên là cái người chủ tiệm không có cung cấp những cái đồ trang bị phải nói là safety cho những nhân viên của mình. Workers can also, just practically speaking, you can also just go ahead and go out and buy your own PPE, and then keep copies of the receipts, and then seek reimbursement from the boss. Because under the law, employers are required to cover work-related expenses, which would include PPE. And if they don't reimburse you, then you can file a claim with the Labor Commissioner's office for that failure to reimburse. Bà cũng nói là nhân viên nếu mà người chủ nhân của tiệm không có mua những cái đồ thiết bị cho nhân viên, thì nhân viên có thể tự động mua và dùng những cái receipt đó đưa lại cho chủ tiệm phải trả lại cho mình. Mà nếu họ không có trả lại thì những nhân viên có thể phải nói là đưa lên gọi là văn phòng của Labor Commission, thì nói là khi đó mình có dùng một cái vụ kiện nhỏ đưa lên là mình nói là chủ tiệm không có cung cấp cho tôi những nhân viên những cái đồ thiết bị
thiết yếu để mà làm việc với khách hàng. Okay, the next question. Người lao động thì có thể tìm dịch vụ pháp lý chi phí hoặc miễn phí ở đâu và khi họ cần những phải nói là hỗ trợ về pháp lý, thí dụ như là muốn hỏi những câu hỏi để muốn tìm hiểu thêm thì mà phải gặp những ai và như thế nào. Okay, so our final question is, where can workers find low or no cost legal services if they need specialized consultation or legal support, especially considering the answers to a couple of the first couple of questions about how there's a lot of variation and it depends on a lot of different factors? Yeah, so workers are welcome, low income, low wage workers are welcome to contact ALC, and we'll provide our main number at the end of this presentation. There's also another really fantastic legal service group called Legal Aid at Work that also provides free consultations, and we'll provide their number as well. Bà cũng nói là sau cái buổi nói chuyện hôm nay thì chúng tôi có một số những cái link để quý vị có thể liên lạc trực tiếp hoặc là muốn thể nói chuyện trực tiếp với những luật sư mà quý vị có những câu hỏi thắc mắc. So after, like Winnie mentioned, after this video finishes, we're going to type in the comment section 5 different links. The first one is the link to the Vietnamese and English health and safety guidelines that the collaborative developed in consultation with the governor's office and with public health leaders. The second link is a link to the Cal OSHA guidelines. The third link is a link for employees to file a complaint with Cal OSHA if their employer does not provide PPE for them. Fourth one is contact information for Asian Law Caucus, which is the organization that Winnie is joining us from. And fifth and final one is the contact information for Legal Aid at Work, which provides completely free legal services. Vâng, thì cô Caroline cũng vừa đọc một số những cái địa chỉ, những cái link để chúng ta có thể theo dõi hoặc sau cái buổi nói chuyện hôm nay. Quý vị có cần biết thêm những tin tức của chương trình Asian Law Caucus cũng như là những cái link để mà chúng ta có thể đòi hỏi cái quyền lợi của nhân viên như thế nào, thì hy vọng là quý vị nếu thắc mắc thì quý vị cứ trở lại với cái website của chúng tôi. Okay, so we have 12 minutes left. If anybody has any questions about how to protect yourself or your salon as you return to work, please type them in the comments. Để chúng ta còn 12 phút nữa, chúng ta quý vị nếu mà quý vị có câu thắc mắc chúng tôi chưa có giải đáp hoặc chúng tôi chưa nói đến trong cái buổi nói chuyện ngày hôm nay, quý vị có thể gửi đến cho chúng tôi sẽ chuyển đến cho bà trả lời trực tiếp. Winnie, is there anything else that you want to add? Yeah, I have a question here. So from after people watching this live show, they can contact direct to Asian Law Caucus. They can leave a message or they can email to you with all the question, and from then you can helping them. That's correct. The Asian Law Caucus, our office is closed, but we're all working remotely. So if you can please leave a voicemail on our main line, someone will be responding to you. And or you can try emailing us as well. And we can provide that email address to you all. As let me send it to, you can send it to Victoria Chan, who is our community advocate for workers' rights. Dạ vâng, thì tôi cũng muốn hỏi bà một câu hỏi nữa là tất cả những câu hỏi thắc mắc ngày hôm nay mà chúng tôi chưa giải đáp được thì chúng tôi phải làm thế nào? Thì bà có nói bà có thể cứ việc gửi email cho bà hoặc là gọi phone đến cho Asian Law Caucus và chúng ta có thể để lời nhắn. Thì họ sẽ khi họ nghe họ sẽ gọi lại cho chúng ta và muốn biết thêm những thông tin như thế nào.
Or you can contact the collaborative too, probably. And we've been working closely with Tony and his team. Dạ vâng, hoặc gọi và nói là gọi thẳng cho Tony hoặc là Caroline và nói là của chương trình California Healthy Now Collab, thì chúng tôi sẽ nhận những câu hỏi quý vị đều chuyển đến cho luật sư. And I actually have one question that we've been seeing is, what happens if a customer says that they can't use a mask inside the salon because of a disability, because they're not able to breathe in it? In those cases, can the owner refuse service? Cái câu hỏi mà cô Caroline vừa nhận được đó là nếu mà tôi mở cái tiệm nail mà có một người khách hàng phải nói là bị thương tật, họ không có thể đeo cái mặt nào cái khẩu trang được, thì phải làm thế nào? Tôi có thể từ chối được hay không? Yeah, so yes, an owner can refuse service. I think that the owner should try to see, would a scarf, would the customer be willing to wear like a bandana or a scarf, or maybe a less restrictive mask, but some kind of face covering? But if they refuse to do that, I think given the current public health orders and the public health guidelines, I think under the law, the salon can say that it's just not a reasonable accommodation to force the business to risk the health of their workers and other customers to allow an individual to come into the salon without any kind of face covering at all for an extended period of time. Dạ vâng, thì thôi nhưng mà nghĩ là chúng ta không nên phải nói là tiếp người khách đó, thì có thể đặt cái trường hợp là hỏi bà là có thể bà có một cách nào bà che cái phải nói là mặt và mũi bằng một cái gì cho nó dễ, cho bà dễ thở đi. Nếu mà bà mặc dù là không phải là một cái khẩu trang thường, nhưng mà một cái gì để mà che bớt cho bà thì nó đỡ cho vấn đề nó là nguy hiểm đến cho không phải riêng cho khách hàng, cho những người cho thợ trong tiệm nữa. Cho nên nếu mà người đó họ từ chối, họ không muốn đeo cái gì hết, thì chúng ta phải từ chối làm việc với họ. Thì vấn đề đó là một vấn đề an toàn chung cho tiệm. So if they did the owner deny, like, okay, we cannot serve you because you don't wear the mask with some reason, are they, because that happened already, some of the nail salon they feel like I think we did mention that early, like okay, they have to wear the mask when they walk in there. So we can post the post on at the door, like if we can refill your service if you don't wear the mask, so prevent them to walk in there. Yeah. I think salons can try that. Okay. I think that given the current public health orders, and the statewide order in place, that's consistent with legal obligations and health and safety for everyone. Okay. Thì bà cũng nói là tôi mới nói là có thể nếu mình không muốn tiếp xúc với những người như vậy, có thể chúng ta để một cái bảng hiệu, một cái poster dán ngay trước cửa là nếu mà người nào không có đeo khẩu trang thì chúng ta không có tiếp. Thì bà nói là cái đó, vấn đề đó chúng ta cũng có thể thử, và nên cái đó là một cái luật đúng là một cái luật của tiểu bang và của từng county, chúng ta nên dán cái đó trước cửa là một điều tốt. So people with disabilities do have certain protections and rights under the Americans with Disabilities Act that entitle them to certain reasonable accommodations. But I think if they're not willing to wear any kind of covering, given the current conditions and the current orders and guidelines, I think the salons can legitimately say it's just not a reasonable accommodation to subject everybody to that kind of exposure.
Vì bạn không hiểu là có những người bị thương tật, họ không có lý do là họ sẽ không có muốn đeo cái khẩu trang, nhưng mà nếu mà họ không có làm việc với chúng ta là những người chủ nhân hoặc là thợ nhân viên của tiệm, thì họ không có muốn phải nói là che bằng một cách nào đó để cho họ mình không có thấy mà nói là cái hơi thở của họ hoặc là cái mình nói chuyện. Thì nếu mà họ không có làm việc chung với chúng ta thì chúng ta không quyền từ chối. Okay, last call for questions. We have 4 minutes. Yeah. So I have the number here. People can call in during the last question, but the number for Asian Law Caucus 415-896-1701. Correct. Dạ vâng. Right. Thì quý vị sau cái buổi này quý vị không có kịp mà gọi vào hoặc là kịp gửi cho chúng tôi những cái câu hỏi, thì quý vị có thể trực tiếp gọi đến văn phòng của Hội luật gia Á Châu. Số điện thoại là 415-896-1701, 415-896-1701. I think that's it. I think we have like 2 minutes, and I really thank you, Winnie, and thank you, Caroline, to be with us today, and thank you for a lot of information. I think most of the people out there want to know. No, thank you and the collaborative so much for all the leadership for this industry. It's really been invaluable. Take Cảm ơn care. tất cả quý vị. Cảm ơn tất cả quý vị đã theo dõi chương trình hôm nay. Gặp quý vị vào kỳ tới. Cảm ơn quý vị. All right, thank you everyone. See you next time. Bye bye. Okay, take care.